Bộ môn nghệ thuật cải lương là một bộ môn mà Ngọc Lan rất là thích từ nhỏ cho đến bây giờ. Và thật ra thì Lan mê cải lương hầu như là thuộc hết những cái tuồng cổ ngày xưa. Cho nên là chương trình tài tử tranh tài mùa 1 này á, là Ngọc Lan được theo dõi như từ đầu. Và thật sự là rất là tiếc khi mà nghĩ là trời ơi, tại sao không ai mời mình tham gia chương trình này, hoặc là tại sao mình không biết sớm hơn để mà mình xin được tham gia vào chương trình. Đó là cái điều mà Ngọc Lan rất là tiếc. Còn đến với lại đêm chung kết ngày hôm nay thì Ngọc Lan cổ vũ cho tất cả các anh chị em nghệ sĩ, bởi vì ai cũng là đồng nghiệp của mình hết, và tất cả mọi người ở đêm chung kết thì mọi người Lan nghĩ rằng là đã vào được đến chung kết rồi thì ai cũng hay, ai cũng giỏi. Tuy nhiên đặc biệt chút xíu là đi cổ vũ cho chị Thu Trang, bởi vì chị Thu Trang là một thần tượng và là một người mà một idol Ngọc Lan rất là thích. Trời thôi bỏ đi em.